Sau lời tuyên bố chắc nịch của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình rằng sẽ tái thống nhất Đài Loan trong hòa bình, lập tức nhà lãnh đạo Thái Anh Văn giận dữ đáp lời, kêu gọi Bắc Kinh bỏ thói cưỡng ép người khác và nhắc lại rằng chỉ có người dân Đài Loan mới có thể quyết định tương lai của chính mình. Trong khi đó, Trung Quốc bày tỏ mong muốn cùng ASEAN thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác mới. Tại Triều Tiên, nhiều tin đồn cho rằng không như mọi năm, nước này có thể không duyệt binh nhân kỷ niệm 76 năm thành lập Đảng Lao động. Tại Mỹ, Bộ Tư pháp không buộc tội cảnh sát bắn người đàn ông da màu Jacob Blake. Nguyên nhân là gì? Còn tại Cộng hòa Séc, phe đối lập bất ngờ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Hạ viện. Song song đó, bầu cử Quốc hội Iraq cũng đang diễn ra trong bối cảnh an ninh thắt chặt. Các thông tin đáng chú ý khác, Úc tiếp tục cân nhắc ra biện pháp mạnh tay hơn với các ông lớn truyền thông xã hội. Liên Hiệp Quốc kêu gọi các nước khẩn cấp triển khai những biện pháp bảo vệ môi trường sống. Trung Quốc đưa khai thác tiền điện tử vào danh sách ngành nghề bị cấm tiếp cận thị trường. Cơ quan chống doping quốc tế trừng phạt phòng thí nghiệm của Nga vì không tuân thủ các tiêu chuẩn đạo đức. Ghé thăm vườn quốc gia gấu trúc khổng lồ ở Trung Quốc. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Quang Huy xin gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Thưa quý vị, mở đầu sẽ là một thông tin liên quan đến mối quan hệ căng thẳng giữa Đài Loan và Trung Quốc. Sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong một bài phát biểu mới đây đã thề sẽ thống nhất Đài Loan, mới đây thì lãnh đạo của hòn đảo bà Thái Anh Văn đã giận dữ đáp lại lời tuyên bố chắc nịch này của ông Tập. Bà kêu gọi Bắc Kinh từ bỏ tư duy cưỡng bức này và nhắc lại rằng chỉ có người dân Đài Loan mới có thể quyết định tương lai của hòn đảo. Vào ngày 9 tháng 10, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã đáp lại phát ngôn của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Theo đó, ông Tập nói rằng ông muốn thống nhất một cách hòa bình với Đài Loan. Lập tức bà Thái và văn phòng của mình đã giận dữ phản pháo lại, kêu gọi Bắc Kinh từ bỏ sự cưỡng bức này và nhắc lại rằng chỉ có người dân Đài Loan mới có thể quyết định tương lai của họ. Phát biểu tại một căn cứ không quân ở miền Bắc Đài Loan trong buổi tiệc chiêu đãi trước ngày Quốc khánh, bà Thái cho biết: Chúng tôi sẽ tiếp tục cố gắng hết mình để giữ vững dân chủ và tự do, tăng cường hợp tác với các đối tác quốc tế và đóng góp nhiều hơn cho thế giới. Văn phòng lãnh đạo Đài Loan cũng mô tả hòn đảo là một nền dân chủ có chủ quyền, không thuộc Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, đồng thời nhắc lại rằng hòn đảo kiên quyết bác bỏ nguyên tắc một quốc gia hai hệ thống mà Trung Quốc đề xuất. Căng thẳng giữa Đài Bắc và Bắc Kinh không ngừng gia tăng trong thời gian gần đây. Vào đầu tháng 10, lực lượng không quân Trung Quốc đã tiến hành 4 ngày liên tục xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Bà Thái đã gián tiếp đề cập đến sự khiêu khích này trong bài phát biểu của mình. Chúng tôi nhìn thấy các máy bay chiến đấu của không quân Trung Quốc trên bầu trời. Chúng tôi hoàn toàn kiểm soát việc bảo vệ vùng trời của chúng tôi. Khi không phận của chúng tôi bị xâm phạm, các phi công của chúng tôi luôn có thể ngay lập tức cất cánh để bảo vệ. Ngay sau đó, trong bài diễn văn ngày 10 tháng 10, bà Thái tiếp tục nhấn mạnh lập trường rằng hòn đảo này sẽ tiếp tục tăng cường khả năng phòng vệ để đảm bảo không ai có thể ép buộc Đài Loan chấp nhận con đường Trung Quốc đã vạch sẵn và cảnh báo Trung Quốc không nên có ảo tưởng rằng người dân Đài Loan sẽ cúi đầu trước áp lực. Vừa qua, tại buổi tiệc chiêu đãi kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ đối thoại giữa Trung Quốc và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị đã nhấn mạnh hai bên cần gìn giữ những kinh nghiệm quý báu trong suốt thời gian vừa qua và xây dựng một cộng đồng chung vận mệnh gần gũi hơn. Nhân kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ đối thoại giữa Trung Quốc và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, Ngoại trưởng Vương Nghị kêu gọi hai bên thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác thiết thực mới, khai thác mạnh mẽ các lĩnh vực mới nổi như nền kinh tế số, đổi mới khoa học công nghệ và kinh tế xanh để thúc đẩy chuyển đổi xanh trong khu vực và phát triển bền vững. Ông Vương nhấn mạnh Trung Quốc sẽ tiếp tục nỗ lực cung cấp vaccine và các nguồn hỗ trợ y tế khác để cho các nước ASEAN chống lại đại dịch COVID-19. Ngoài ra, hai bên cũng cần tăng cường hợp tác trong giảm đói nghèo, phòng ngừa và giảm nhẹ thiên tai, cũng như thúc đẩy phát triển xã hội. Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị nhấn mạnh kể từ khi thiết lập quan hệ đối thoại vào năm 1991, Trung Quốc và ASEAN đã bắt đầu con đường đoàn kết và hợp tác, góp phần quan trọng vào hòa bình, ổn định, phát triển và thịnh vượng của khu vực và thế giới. Ông cho rằng hai bên cần duy trì sự chỉ đạo cấp cao và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giao tiếp chiến lược và sự tin cậy lẫn nhau về chính trị để vạch ra một kế hoạch chi tiết mới cho sự phát triển lâu dài. Theo Korea Times, Triều Tiên đã kỷ niệm 76 năm thành lập Đảng Lao động vào ngày 10 tháng 10 vừa qua mà không tổ chức duyệt binh hoặc là thực hiện bất kỳ một màn phô trương sức mạnh nào khác.
Và theo tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên cũng đã nhấn mạnh sự ủng hộ dành cho nhà lãnh đạo Kim Jong-un và nêu bật những nỗ lực của ông trong công cuộc hỗ trợ người dân phục hồi sau những thách thức về kinh tế, chẳng hạn như tình trạng lũ lụt gần đây và đóng cửa biên giới do dịch bệnh Covid-19. Theo các nguồn tin quân sự, không có dấu hiệu nào cho thấy Triều Tiên đang chuẩn bị tổ chức một cuộc duyệt binh. Theo giới quan sát, Triều Tiên không tổ chức duyệt binh có thể là vì lễ kỷ niệm năm nay không phải là năm Chẵn và nước này đã tổ chức một cuộc duyệt binh quy mô nhỏ hồi tháng trước đó để có thể kỷ niệm ngày thành lập đất nước. Một thông tin có thể khiến cho phong trào Black Lives Matter bùng phát trở lại. Thưa quý vị, mới đây thì Bộ Tư pháp cho biết rằng họ sẽ không truy cứu các cáo buộc hình sự đối với một sĩ quan cảnh sát của thành phố Kenosha, bang Wisconsin vì đã bắn người đàn ông da màu Jacob Blake năm ngoái, gây nên làn sóng phẫn nộ trên toàn nước Mỹ. Vào tháng 8 năm 2020, anh Jacob Blake, một người đàn ông da đen, đã bị bắn nhiều phát vào lưng trước mặt những đứa con của mình và bị liệt từ thắt lưng trở xuống. Vụ việc đã làm dấy lên làn sóng biểu tình rầm rộ, chống lại sự tàn bạo của cảnh sát trên khắp nước Mỹ. 10 tháng sau, các công tố viên của bang Wisconsin đã kết luận rằng sĩ quan Ruston Shesky, cảnh sát da trắng đã bắn anh Blake, chỉ là đang hành động để tự vệ. Hai nhân viên cảnh sát khác có mặt tại hiện trường ngày hôm đó đã trở lại làm việc vào tháng Giêng sau một thời gian được nghỉ có lương. Bộ Tư pháp cho biết gia đình của anh Blake đã được thông báo về quyết định từ chối truy tố mà họ đưa ra dựa trên việc thiếu bằng chứng để chứng minh cảnh sát cố ý sử dụng vũ lực quá mức. Cha của anh Blake nói với ABC News rằng ông rất thất vọng trước quyết định này của Bộ Tư pháp. Tại Cộng hòa Séc, cuộc bầu cử Hạ viện lần thứ 8 đã chính thức kết thúc với kết quả khá bất ngờ khi liên minh của phe đối lập đã giành chiến thắng với cách biệt chỉ 0,6% so với phong trào ANO của Thủ tướng Andrej Babis. Theo kết quả chung cuộc, Liên minh các đảng đối lập của Cộng hòa Séc đã đánh bại phong trào ANO của Thủ tướng Andrej Babis, giành được 108 trên 200 ghế trong Hạ viện. Điều này mang lại cho hai đảng cơ hội thay thế ông Babis. Ông Babis, 67 tuổi, đã phải đối mặt với những lời chỉ trích rằng ông đã xử lý đại dịch Covid-19 quá yếu kém, gây ra những món nợ công khổng lồ bằng các khoản trợ cấp và có xu hướng vì lợi ích kinh doanh của riêng mình. Ông Babis đã phủ nhận tất cả các cáo buộc trên. Phát biểu sau kết quả kiểm phiếu được công bố, ông Babis đã chúc mừng thắng lợi của liên minh đối lập. Tuy nhiên, ông cũng khẳng định ông sẵn sàng dẫn đầu tiến trình đàm phán thành lập chính phủ tiếp theo của Cộng hòa Séc nếu được Tổng thống cho phép. Cũng tại Cộng hòa Séc, vào hôm qua ngày 10 tháng 10, Tổng thống Miloš Zeman cũng đã được đưa đến Bệnh viện Quân đội Trung ương ở thủ đô Praha của nước này và hiện đang được điều trị trong phòng chăm sóc đặc biệt. Tại cuộc họp báo, Giám đốc Bệnh viện Quân đội Trung ương tại thủ đô Praha, Cộng hòa Séc, ông Miroslav Zavoron cho biết, Tổng thống Miloš Zeman phải nhập viện do các biến chứng của căn bệnh cũ. Tại thời điểm hiện tại, thì ông Zeman đang được các bác sĩ điều trị tích cực ở phòng chăm sóc đặc biệt. Tình trạng sức khỏe của ông Zeman không được tiết lộ chi tiết. Trước đó, phủ Tổng thống cũng từng thông báo rằng ông Zeman, 77 tuổi, bị ốm và phải nhập viện điều trị trong 8 ngày vào tháng trước. Vào sáng ngày 10 tháng 10 vừa qua tại Iraq, các điểm bỏ phiếu đã mở cửa trở lại, bắt đầu một cuộc bầu cử quốc hội sớm hơn dự kiến trong bối cảnh an ninh được thắt chặt và bỏ phiếu cho đến 18 giờ cùng ngày. Gần 25 triệu người Iraq đủ điều kiện đi bỏ phiếu trong các cuộc bầu cử lần này. Hơn 3.000 ứng cử viên sẽ cạnh tranh 329 ghế trong quốc hội. Kết quả sơ bộ sẽ được công bố sớm trong vòng 24 giờ. Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kazemi là một trong những người đầu tiên bỏ phiếu trong cuộc bầu cử lập pháp và mô tả đây là một bước quan trọng nhất trong lịch sử hiện đại của Iraq. Ủy ban an ninh tối cao về bầu cử ở Iraq cũng đã xác nhận đảm bảo an ninh và an toàn cho cuộc bầu cử. Thưa quý vị, theo Reuters, vào ngày 10 tháng 10 vừa qua, Bộ trưởng Truyền thông Úc ông Paul Fletcher cho biết rằng chính phủ đang xem xét loạt các biện pháp buộc các công ty truyền thông xã hội có trách nhiệm hơn đối với nội dung phỉ báng xuất bản trên nền tảng của họ. Trong một cuộc phỏng vấn do Australian Broadcasting thực hiện vào Chủ nhật vừa qua, Bộ trưởng Truyền thông Paul Fletcher cho biết, chúng tôi mong đợi các nền tảng mạng xã hội làm nhiều hơn đối với nội dung phỉ báng trên các nền tảng của họ. Trong suốt một thời gian dài, họ đã bỏ qua và không chịu bất kỳ trách nhiệm nào. Trước đó, Thủ tướng Scott Morrison đã gọi các phương tiện truyền thông xã hội là nơi của những kẻ hèn nhát, cho rằng với việc để cho các bình luận phỉ báng của những người không rõ danh tính được đăng tải, các nền tảng xã hội phải bị xử phạt giống như một nhà xuất bản. Bộ trưởng Fletcher cho hay chính phủ Úc đang xem xét lựa chọn đó và mức độ trách nhiệm nói chung của các nền tảng, chẳng hạn như Twitter và Facebook, khi để các nội dung phỉ báng xuất hiện. Đồng thời, chính phủ cũng đang xem xét một loạt các biện pháp xử phạt khác.
Hãy cùng đến với một thông tin về môi trường. Thưa quý vị, mới đây thì Phó trưởng Ban Thư ký Công ước Liên Hiệp Quốc về đa dạng sinh học, ông David Cooper cũng đã kêu gọi các quốc gia tăng đầu tư bảo vệ hệ sinh thái trước thềm hội nghị về đa dạng sinh học vào đầu tuần tới. Phát biểu tại cuộc họp báo ngày 10 tháng 10 vừa qua, Phó trưởng Ban Thư ký Công ước Liên Hiệp Quốc về đa dạng sinh học, ông David Cooper cho rằng các bộ trưởng tham dự hội nghị trực tuyến cần thể hiện tham vọng lớn hơn và đưa ra định hướng chính trị rõ ràng cho các nhà đàm phán, những người dự kiến đi đến một thỏa thuận cuối cùng tại Côn Minh, Trung Quốc vào tháng 5 năm sau. Các nhóm môi trường cho rằng cần khẩn cấp triển khai những biện pháp bảo vệ môi trường sống và làm chậm tốc độ tuyệt chủng của các loài, đặc biệt là sau khi các chính phủ vào năm 2020 không hoàn thành được bất kỳ mục tiêu nào đã đặt ra và nhất trí tại Aichi, Nhật Bản cách đây một thập kỷ. Tuy nhiên, ông Cooper nhấn mạnh mức độ khẩn cấp trong vấn đề này chưa đủ, vì hiện nay nhiều quốc gia đang chi nhiều tiền cho các dự án làm tổn hại hệ sinh thái, hơn là số tiền đầu tư để bảo vệ đa dạng sinh học. Ông kêu gọi cần phải thay đổi điều này. Theo ông Cooper, đại dịch COVID-19 đã bộc lộ tính cấp bách của việc bảo vệ sinh thái, song điều này chưa được phản ánh trong các kế hoạch phục hồi sau đại dịch. Ông cho rằng các nước cần bảo đảm rằng các biện pháp phục hồi sau đại dịch sẽ không làm tình hình trầm trọng hơn. Theo Liên Hiệp Quốc, các quốc gia nên cam kết bảo vệ 30% đất đai của nước mình vào năm 2030. Mỹ và một số quốc gia khác đã nhất trí về cam kết này, trong khi Trung Quốc chưa đưa ra cam kết. Chuyển sang một thông tin về kinh tế tại Trung Quốc, thưa quý vị, sau nhiều năm nghiên cứu thành công và đưa vào canh tác, lúa biển đang chứng minh được hiệu quả trong vấn đề thúc đẩy năng lực sản xuất gạo, ghi nhận tại một cơ sở thử nghiệm ở thành phố Kashgar, phía tây bắc của khu tự trị Tân Cương. Lúa biển là giống lúa có thể sinh trưởng trên đất có nồng độ mặn kiềm nhất định. Năm 2018, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Lúa biển Thanh Đảo, do nhà khoa học lúa gạo hàng đầu Trung Quốc Yuan Longping đồng sáng lập, đã thành lập một cơ sở thực nghiệm tại làng Areyama của Kashgar để tiến hành các thí nghiệm trồng lúa trên biển. Sau 3 năm canh tác, sản lượng lúa biển dần dần tăng lên. Năm nay, sản lượng lúa biển đạt hơn 8.600 tạ trên 1 hectare, tăng 409 kg so với năm ngoái. Các chuyên gia cho biết giống cải tiến này có thể phù hợp với cả đất mặn, kiềm và đất bình thường. Chúng tôi đã cải tạo đất trên ruộng lúa trong 3 năm liên tục. Độ mặn của đất đã được giảm bớt. So với các giống lúa từng phát triển trước đây, giống lúa mới này có khả năng chịu mặn và kiềm của đất thấp hơn một chút. Các nhà nghiên cứu cũng đã cải tạo đất, hàm lượng độ mặn của ruộng đã giảm từ 1,7% ban đầu xuống mức 0,2% như hiện tại. Sau khi thu hoạch lúa biển, lúa mì mùa đông sẽ được gieo và các nhà nghiên cứu sẽ quan sát và kiểm tra thêm sự phát triển của nó. Mới đây, Trung Quốc đã thêm việc khai thác tiền điện tử vào danh sách các ngành nghề bị hạn chế hoặc là bị cấm đầu tư, một động thái quyết liệt khác của chính phủ Trung Quốc nhằm kiểm soát các hoạt động liên quan đến tiền điện tử. Cùng với Bộ Thương mại, mới đây Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia Trung Quốc đã công bố bản dự thảo danh sách ngành nghề bị cấm tiếp cận thị trường cho năm 2021. Danh sách này nêu rõ các ngành lĩnh vực và doanh nghiệp bị giới hạn đối với các nhà đầu tư. Các ngành lĩnh vực và doanh nghiệp không có trong danh sách được mở cho tất cả các người chơi trên thị trường. Năm 2020, danh sách bao gồm 123 ngành nhưng đã giảm xuống còn 117 trong phiên bản hiện tại. Các ngành công nghiệp không có trong danh sách được mở đầu tư cho tất cả mọi người mà không cần phê duyệt. Hiện tại, Ủy ban đang trưng cầu dân ý về danh sách này, khoảng thời gian bình luận công khai 7 ngày, kéo dài từ ngày 8 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10. Tổ chức phòng chống doping thế giới WADA mới đây cũng đã cho biết đã thu hồi tư cách thành viên của phòng thí nghiệm chống doping của Nga vì không tuân thủ các tiêu chuẩn đạo đức và hơn hết là không đáp ứng được các yêu cầu căn bản của một phòng thí nghiệm. Quyết định này được đưa ra sau khi phòng thí nghiệm này bị tạm thời đình chỉ hoạt động vào tháng 1 năm ngoái. Theo Tổ chức Phòng chống doping thế giới WADA, phòng thí nghiệm chống doping của Nga không đủ điều kiện để thực hiện việc phân tích mẫu máu liên quan đến hộ chiếu sinh học vận động viên APP hoặc bất kỳ hình thức phân tích chống doping nào khác, do đó đã thu hồi tư cách thành viên của phòng thí nghiệm này. WADA cho biết thêm phòng thí nghiệm có 21 ngày để kháng cáo quyết định tại Tòa án trọng tài thể thao CAS có trụ sở tại thành phố Lausanne, Thụy Sĩ. Vào năm 2016, WADA đã ủy quyền cho phòng thí nghiệm phân tích hộ chiếu sinh học của vận động viên APP để đảm bảo tính liên tục của chương trình. Tuy nhiên, quyền thực hiện các hoạt động chống doping khác vẫn bị thu hồi. Chứng nhận đầy đủ của phòng thí nghiệm đã bị thu hồi vào năm 2015 sau khi một báo cáo do WADA ủy quyền tìm thấy bằng chứng về việc sử dụng doping được thể chế hóa trong điền kinh Nga. Nga bị cấm thi đấu tại các sự kiện thể thao quốc tế lớn, bao gồm Thế vận hội Bắc Kinh năm tới, như một phần của các biện pháp trừng phạt nhằm trừng phạt Moscow vì bê bối này. Nga đã phủ nhận việc nhà nước bao che cho việc sử dụng doping, nhưng cũng có lúc thừa nhận những thiếu sót trong việc thực thi các quy định chống loại chất kích thích được dùng trong thi đấu thể thao này.
Tổng thống lâm thời của Mali, ông Assimi Goïta, mới đây cũng đã cho biết nữ tù Gloria Cecilia Neves cũng đã được trả tự do sau 4 năm. Cụ thể thì bà Neves đã bị mặt trận giải phóng Massina, một nhóm có liên hệ với Al-Qaeda, bắt cóc vào tháng 2 năm 2017 gần biên giới với Burkina Faso. Và ngày được trả tự do thì bà Neves tươi cười, mặc áo choàng màu vàng, trùm khăn lên đầu khi gặp Tổng thống. Phó Tổng thống kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Colombia Marta Lucía Ramírez cho biết rằng sự tự do của bà Neves là nhờ các đơn yêu cầu giúp đỡ từ Pháp. Bắt cóc là một nguồn tiền mặt béo bở cho các nhóm Hồi giáo ở khu vực Sahel của Tây Phi, nơi họ đang tiến hành một cuộc nổi dậy chống lại quân đội quốc gia, lực lượng của Pháp và lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc. Tổng thống không cho biết liệu có bất kỳ khoản tiền chuộc nào đã được trả để đổi lấy tự do cho bà Neves hay không. Giới chức Pakistan hôm qua cho biết rằng là ông Abdul Wahid Khan, người được mệnh danh là cha đẻ của chương trình bom hạt nhân của nước này, vừa mới qua đời. Trong một thông báo, Bộ trưởng Nội vụ Pakistan Shahrazad Ahmad xác nhận ông Abdul Wahid Khan đã trút hơi thở cuối cùng tại một bệnh viện ở Islamabad vào hôm qua ngày 10 tháng 10 sau một thời gian dài trị bệnh. Ông hưởng thọ 85 tuổi. Ông Khan là người có công lớn đưa Pakistan trở thành cường quốc vũ khí hạt nhân vào đầu thập kỷ 70 của thế kỷ trước. Suốt những năm gần đây thì nhà khoa học dường như không xuất hiện trước công chúng. Trước sự ra đi của cha đẻ chương trình bom hạt nhân của đất nước, nhiều chính trị gia, đồng nghiệp đã gửi lời thương tiếc và đau buồn sâu sắc tới ông và gia đình. Trong một bài đăng thì Thủ tướng Pakistan Imran Khan gọi ông là biểu tượng quốc gia, là người đã giúp đất nước được an toàn trước một quốc gia láng giềng hạt nhân lớn và hung hãn. Thông tin chi tiết về tang lễ của ông Abdul Wahid Khan chưa được thông báo cụ thể. Thưa quý vị, người dân Ả Rập Xê Út từ người lớn cho đến trẻ em vào cuối tuần rồi đều vô cùng thích thú với buổi nhạc kịch của Disney lần đầu tiên được công diễn ở nước này. Mang tên Disney Princess The Concert với nhạc kịch chào đón công chúng ở thủ đô Riyadh, Ả Rập Xê Út từ ngày 6 tới ngày 9 tháng 10 vừa qua với giá vé dao động khoảng 93 tới 200 đô la Mỹ. Đến với buổi công diễn, khán giả sẽ được trải nghiệm những màn trình diễn tuyệt vời, nhiều bản hit nổi tiếng trong các loạt phim hoạt hình của Disney cùng những cảnh phim được chiếu trên màn hình lớn. Cô Munira Ihoker tham gia vở nhạc kịch cùng các con của mình chia sẻ rằng: "Tôi đưa bọn trẻ đến đây, nhưng thành thật mà nói tôi muốn đến vì chính bản thân mình. Tôi hy vọng rằng mình có thể được tận hưởng lại những kỷ niệm thời thơ ấu." Disney Princess The Concert là vở nhạc kịch đầu tiên mà Disney tổ chức tại quốc gia này. Sự kiện được diễn ra trong khuôn khổ của hội chợ sách quốc tế lớn nhất Ả Rập Xê Út. Đây cũng là điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến lưu diễn vòng quanh thế giới của Disney. Tại Trung Quốc có một vườn quốc gia gấu trúc khổng lồ trải dài ở cả 3 tỉnh ở phía Tây của nước này đóng một vai trò quan trọng trong việc giúp bảo vệ đa dạng sinh học, cung cấp môi trường sống không chỉ cho gấu trúc mà còn hàng chục loài động vật khác. Vườn quốc gia trải dài ở các tỉnh Tứ Xuyên, Thiểm Tây và Cam Túc có diện tích 27.000 km² với hơn 1.000 con gấu trúc khổng lồ hoang dã đang sinh sống. Vườn quốc gia này kéo dài hơn 700 km từ 28 độ Vĩ Bắc đến 34 độ Vĩ Bắc với độ cao khoảng 5.000 m. Nơi đây cung cấp các điều kiện sống thích hợp cho nhiều loài động vật và thực vật khác nhau, bao gồm gấu trúc đỏ, gấu trúc khổng lồ, cũng như là khỉ mũi hết, rồi mèo Takins, hươu trần, chó sói, chó rừng và báo hoa mai. Đây là một trong 34 địa điểm bảo tồn đa dạng sinh học trên thế giới. Tại đây thì nhiều loài động vật khác nhau sống trong các môi trường sống ở các độ cao khác nhau. Vì vậy, vườn quốc gia này đã hình thành một hàng rào sinh thái đối với đa dạng sinh học của Trung Quốc và đóng một vai trò to lớn trong việc bảo vệ an toàn sinh thái ở Trung và Thượng lưu sông Dương Tử. Trong một thông báo, giới chức địa phương cho biết đã phát hiện hơn 10.000 cá thể loài chim mòng biển ở thành phố Thiên Tân, phía Bắc Trung Quốc khi chúng đến đây để trú đông. Sự phát hiện này đã chứng minh được môi trường sinh thái ở khu vực đã được cải thiện một cách đáng kể. Thành phố Thiên Tân Trung Quốc được biết đến là điểm dừng chân quan trọng, một trong 8 tuyến đường di cư lớn của các loài chim trên toàn cầu. Trong suốt những năm gần đây, chính quyền địa phương đã thực hiện nhiều nỗ lực khôi phục hệ thống sinh thái để thúc đẩy đa dạng sinh học trong khu vực. Theo dữ liệu được giới chức Thiên Tân công bố, thành phố đã quan sát được tổng cộng 452 loài chim trong năm nay, nhiều hơn 36 loài so với năm 2014. Theo ông Chiao Xiêm Tong, Phó Giám đốc Phòng Kiểm lâm thuộc Cục Kế hoạch và Tài nguyên Thiên Tân, trong mùa xuân này, thì khu đất ngập nước lớn nhất thuộc khu bảo tồn thiên nhiên của thành phố đã đón hơn 400.000 con chim di cư, tăng 10.000 con so với năm trước. Trong khi đó, thì một khu bảo tồn khác trong thành phố cũng chứng kiến mức tăng 20% với 65.000 cá thể của các loài chim di cư.
Ông Gell nhấn mạnh, điểm đáng chú ý là thành phố đã chứng kiến khoảng 10.000 con mòng biển Krill, chiếm hơn 80% tổng dân số của loài này trên toàn thế giới. Đây hiện là loài đang được Trung Quốc liệt kê vào danh sách bảo vệ cấp quốc gia. Kết thúc bản tin ngày hôm nay sẽ là những hình ảnh tinh nghịch đáng yêu của 4 chú hổ Bengal con quý hiếm đã làm du khách vô cùng mê mẩn tại vườn thú Guadalajara ở Mexico. Kể từ khi được ra mắt trước công chúng vào cuối tháng 9, thì những chú hổ Bengal 3 tháng tuổi đã nhanh chóng trở thành nhân vật nổi tiếng của vườn thú Guadalajara của Mexico. Chúng được sinh ra và nuôi dưỡng bởi hổ mẹ Chitara. Khác với những đứa con mến khách của mình, hổ mẹ Chitara không mấy thích thú với ánh đèn sân khấu và thường bỏ lơ du khách đến thăm. Theo bác sĩ thú y Claudia Galindo, sự ra đời của 4 cá thể con Bengal là một sự kiện may mắn và hiếm gặp. Người này còn chia sẻ thêm, khi lớn lên chúng sẽ được trao cho các vườn thú khác do ở đây thiếu không gian. Theo Quỹ động vật hoang dã thế giới, hổ Bengal có nguồn gốc từ châu Á và chỉ còn khoảng 2.200 cá thể sinh sống trong môi trường tự nhiên. Phần lớn trong số này được tìm thấy ở Ấn Độ. Mặc dù giới chức Ấn Độ đã triển khai nhiều nỗ lực bảo tồn, nhưng số lượng của hổ Bengal vẫn tiếp tục giảm do nạn săn trộm cũng như môi trường sống của chúng dần bị phá hủy. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.